chào các bạn. Về phương pháp khắc phục cháy chân thì rất là đơn giản thôi. Chúng ta hãy làm sạch bề mặt mỗi hạt trước khi phủ lớp cuối cùng. Thì chúng ta dùng đá cắt hoặc đá mài. Chúng ta mài cách mép mỗi hàn ra khoảng 1,5 đến 2 phân tùy các bạn. Nếu bạn đi 2 con 3 con thì chúng ta mài rộng hơn. Chúng ta đi 1 con thì chúng ta mài khoảng 1,5 phân sang hai bên, 1,5 hoặc 2 phân thì nó không còn cái lớp bụi bẩn đó thì nó sẽ hết cháy chân thôi. Đối với chúng ta thì chúng ta nên dùng đá cắt hoặc đá mài. Chép đen là chúng ta tuyệt đối không nên sử dụng chổi đinh chỉ. Sử dụng chổi đinh chỉ thì cũng được thôi, nhưng mà chổi đinh chỉ thì phải với người có tay nghề, người ta tốt, người ta khống chế được kim loại tốt thì nên sử dụng. Còn nếu không thì tốt nhất là chúng ta dùng đá cắt hoặc đá mài. Thì đá cắt hoặc đá mài thì nó sẽ hết hơn, hết cái lớp váng bẩn hơn. Còn chổi đinh chỉ thì nó không hết được.